Xin chào tất cả mọi người. Thì hôm nay chúng ta trở lại để viếng thăm tòa thánh Tây Ninh. Nhưng hôm nay sẽ có điều đặc biệt để chúng ta khám phá. Đó chính là hai bức tượng ông Thiện và ông Ác ở phía trước, kế bên hai lầu chuông trống, để xem tại sao lại có hai bức tượng này, cũng như là nguồn gốc từ đâu mà có. Đối với Việt Nam chúng ta thì đa số các chùa hay thờ pho tượng có khuôn mặt thiện và ác ở hai bên trái phải. Ở tòa thánh Tây Ninh thì cũng vậy, có vài bạn không để ý dễ bị sai khi xác định bên trái và bên phải. Nghe tưởng chừng nó hơi vô lý đúng không? Bên trái và bên phải mà không xác định được đúng không? Nhưng mà thật đấy. Để có cái nhìn chính xác thì chúng ta xác định từ ngay lúc ban đầu là do chúng ta nhìn đối diện hay quay về cùng hướng với tượng mà thôi. Còn riêng đối với tòa thánh Tây Ninh thì nếu chúng ta nhìn thẳng đối diện vào tòa thánh thì bên phải là ông Thiện, còn bên trái là ông Ác. Và nếu chúng ta xoay lưng lại, tức là nhìn theo hướng Tây, hướng ra cửa chánh môn thì ngược lại thôi. Đây là hai vị hộ pháp, ông Thiện, ông Ác, và được tạo theo kiểu võ sĩ cổ. Mình mặc áo giáp, đầu đội mũ, tay cầm viên ngọc, tay cầm binh khí. Đối với kiến trúc của tòa thánh Tây Ninh thì khi nhìn đối diện tượng của ông Thiện sẽ nằm bên tay phải và tay trái cầm đại đao, tay phải của ông chống nạnh, khuôn mặt hiền từ. Tượng của ông Ác thì nằm ở phía bên tay trái và tay phải cầm búa, tay trái cầm viên ngọc, và viên ngọc đó chính là Định Hải Thần Châu. Còn bây giờ thì chúng ta đi sơ qua việc giải thích rõ hơn về hình tượng của hai ông. Sau đó chúng ta sẽ đến về sự tích cũng như là nguồn gốc của hai ông. Mình xin nói rõ là mình đang nói về hai pho tượng ở tòa thánh Tây Ninh các bạn nha. Vì có vài tượng nơi khác người ta có thể là làm đứng hoặc ngồi lên con sư tử, hay là cưỡi rồng, cưỡi mây vân vân. Rồi, còn bây giờ thì chúng ta đến với hình tượng của ông Thiện ha. Da trắng thể hiện sự thanh bạch. Tay trái thì cầm đao thể hiện tính chặt đoạn, thất tình lục dục. Tay trái thể hiện tính từ từ và nhẹ nhàng. Tay phải chống nạnh thể hiện sự che chở cho mọi người. Râu dài suông thể hiện cho sự thanh thản và thông dong. Mắt hiền hòa và nhân hậu thể hiện sự bác ái và bao dung. Mặt khôi giáp đứng trên hoa sen thể hiện trạng thái của tịnh, biểu hiện sự thoát tục, xưng danh tướng thiện. Đứng bên nam thể hiện cho tính dương. Hình tượng của ông Ác, da đen thể hiện sự thiết diện vô tư, minh chánh cương nghị. Tay phải cầm búa thể hiện quyền lực và sức mạnh. Tay trái cầm Định Hải Thần Châu thể hiện sự kiềm chế và hành sự biết suy nghĩ để dừng đúng lúc và hạn chế sát phạt, tránh nông nổi để không tiếc nuối. Râu quắn thể hiện sự bận rộn và lo lắng. Mắt trợn thể hiện sự thấu đáo trong việc hành xử, đe dọa sự dối trá. Mặt khôi giáp đứng trên lửa thể hiện trạng thái của động, biểu hiện sự hành động dầu sôi lửa bỏng, lúc nào cũng khó khăn phải đứng trên lửa mới mong dập được lửa, tức phải đại ác mới diệt bằng ác, lúc nào cũng phải đấu tranh vươn lên thì mới không bị hủy diệt. Đứng bên nữ thể hiện cho tính âm. Vậy hai ông là ai và đến từ đâu? Có rất nhiều câu chuyện về hai vị này. Mình xin nói một câu chuyện mà mình đã được nghe qua để kể lại cho mọi người cùng nhau tham khảo. Theo thông tin được ghi chép lại, vào thời thượng cổ, vua Tỳ Kheo có hai người con trai đặt tên lần lượt là Tỳ Văn và Tỳ Vũ. Tỳ Văn có khuôn mặt hiền lành nên người đời được gọi là ông Thiện, còn Tỳ Vũ có khuôn mặt dữ tợn nên người đời gọi là ông Ác. Về tính tình thì vua Tỳ Kheo rất mộ đạo. Thấy hai người con mình cũng đã lớn, ông cũng đã tuổi già sức yếu nên cũng muốn truyền ngôi vị lại cho hai người con mình để trút hết bụi trần mà quy y cửa Phật. Giữa hai người con thì ông cũng rất đắn đo suy nghĩ để chọn ra một người làm vua. Nhìn lại thì thấy Tỳ Vũ bản tính hung hăng, nên ông cũng muốn Tỳ Văn lên làm ngôi đế vương, nhưng lại nghĩ bản tính của Tỳ Văn hiền lành, sợ Tỳ Vũ tranh giành ngôi vị. Nên ông bèn nghĩ ra một cách để Tỳ Vũ lên vùng xa xôi khắp nước để chiêu mộ hiền tài, phục vụ cho quốc gia. Khi Tỳ Vũ làm nhiệm vụ thì ông cho Tỳ Văn lên ngôi đế vương, bình dân trị quốc. Còn ông lên Vân Am tu luyện để thành chánh quả. Còn Tỳ Vũ sau khi nhận nhiệm vụ trở về thì thấy anh mình đã làm ngôi đế vương, nên rất tức giận và không hài lòng với quyết định của cha mình. Tỳ Văn mới giải thích với Tỳ Vũ do phụ vương muốn xuất gia nên đã truyền ngôi vị lại cho anh chỉ biết vâng lời mà không thể kháng chỉ, mong em hiểu cho.
Tỳ Vũ nói rằng anh hiền đức trị dân không sợ, để em chăn dân trị nước mới được. Em ác là ác với những người lương tâm vô chủ định, lòng dạ bất lương, không có đạo đức mà thôi. Xin anh giao ngọc ấn để em làm vua mới bình được thiên hạ. Tỳ Văn sợ thất tín với cha mình, cầm ngọc ấn đến Vân Am để giao lại cho cha mình, để tự ngài định đoạt. Tỳ Văn hiếu đạo nên tỳ kheo đã rước hồn Tỳ Văn về Tây Phương luôn. Tỳ Văn đắc đạo. Khi Tỳ Vũ đến Vân Am, thấy anh mình đã chết, lòng ăn năn sám hối và tỉnh ngộ ra, bỏ hết chuyện tranh giành ngôi vị, không màng danh lợi, trút hồn vào cửa từ bi, và cũng từ đó mà đắc đạo. Đó cũng chứng minh cho câu tu nhất kiếp ngộ nhất thời. Ta đến với việc phân tích sự đối xứng của hai pho tượng ông thiện và ông ác. Từ những điều trên cho chúng ta thấy rõ ràng một triết lý độc đáo và tiềm ẩn. Tay trái biểu hiện tính thuận của con người, cho nên tay phải của ông ác cầm búa, tức là sử dụng tối đa quyền lực, quyền hành của mình. Còn tay trái của ông thiện cầm đao, tức là không dung tha cho tội lỗi. Tay trái biểu hiện tính nghịch của con người. Tay trái của ông ác cầm định hải thần châu, tức là hạn chế sức mạnh bạo lực đối với nhân sanh. Còn tay phải của ông thiện là chống nạnh, hình thức để che chở cho nhân sanh. Từ hai hình tượng của ông thiện và ông ác thì ý kiến chủ quan của mình về tôn giáo nào cũng vậy, dạy cho con người biết phân biệt tốt xấu nên hư, đem giáo lý để khắc phục sự phàm tục. Còn bạn có suy nghĩ gì? Hãy để lại bình luận bên dưới, cùng nhau chia sẻ các bạn nhé. Và rồi, đó cũng là vài thông tin về hình tượng của ông thiện và ông ác. Do sự hiểu biết của mình có giới hạn, nếu có điểm nào chưa đúng hoặc chưa đủ, mong mọi người góp thêm ý kiến. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những clip kỳ tới. Đừng quên like cũng như đăng ký để ủng hộ mình nha.